Ngáo nấu ăn mà nhiều chuyện quá, nói nhiều. Thách nấu ăn mà bị câm. Nấu ăn xong rồi, được nói rồi. Ngon chưa? Nhưng mà để gần nhau nó dính, bây giờ ngáo lấy nó không ra, chắc là phải để trong đây ăn luôn rồi mọi người ơi. Đau lòng quá, vì hấp quá nhiều nên nó đã dính đẹo với nhau rồi. Chấm với nước tương và tương ớt nha. Đây là nước tương và tương ớt. Rắc hành phi lên. Nhìn cũng được à nha. Thử một cục xem sao, hồi nãy hình thức đẹp lắm luôn mà bây giờ tan nát hết rồi. Miếng nước chấm vào. Quá ngon, viên tôm quá ngọt. Bánh dai dai nước chấm cay cay mặn mặn. Tê cái nách. Để đặt lót giấy hấp cho lịch sự. Ngáo mới gỡ ra gần chết luôn. Gỡ ra dễ cho dễ ăn. Xong, bây giờ rưới nước sốt lên luôn. Còn rồi nha. Đây. Bánh bột lọc gói theo kiểu dim sum, muốn nhức cái nách. Nhưng mà ngon. Ngon muốn te cái nách luôn. Quả là chị bé ơi, mọi người nhớ làm thử nha. Uống với cái này nữa, thứ nào mà chịu nổi. Nói thật sự là bánh này rất là ngon luôn. Bây giờ thì chào tạm biệt mọi người.